Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Đây là chương trình Bài học kinh doanh được phát sóng vào 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh YouTube của Web 5 ngày. Các bạn có thể vào bằng hai cách. Đúng 7 giờ tối thứ Bảy, gõ từ khóa Web 5 ngày trên kênh YouTube và xem video đầu tiên. Hoặc cách số 2, hãy vào đường link bài học.web5ngày.com để mà xem các bạn nha. Chủ đề của chúng ta ngày hôm nay đó là cách vượt qua cơn giận chỉ trong 5 phút. Xin chào các bạn đã quay trở lại với chương trình Bài học kinh doanh. Chủ đề của chúng ta đó là cách vượt qua cơn giận chỉ trong 5 phút. Tôi làm cái chủ đề này, cái số đó là tuần rồi, một cái học trò của tôi gửi cho tôi một cái câu chuyện. Và các bạn hãy nghe câu chuyện của tôi nha. Tôi nghĩ là các bạn ít nhiều rồi cũng sẽ dính vào một cái câu chuyện kiểu như vậy. Và nghe xong thì bản thân mình nghe còn tức, nói chi tới học trò của tôi. Đó, số là cái bạn đấy với một cái người khác trước đây có hùng hạp với nhau để mà mở một cái shop. Nhưng mà sau một thời gian thì bắt đầu có tiền rồi thì hai ông bắt đầu nảy sinh mâu thuẫn, thì bắt đầu có những cái sự trục trặc, có những cái sự tranh chấp, do lúc đầu không có quán xuyến và không có rạch ròi những cái quyền lợi với nhau. Thế là hai thằng cãi nhau suốt ngày, rồi bắt đầu làm mình làm mẩy. Bây giờ tức quá, hồi đầu đã nói như vậy rồi mà bây giờ lại bẻ kèo, thì bây giờ tức quá, làm cái gì bây giờ? Đầu óc không có tập trung để mà làm ăn được, bây giờ rất là khổ. Thì bắt đầu mới gửi email cho tôi cầu cứu. Thì cái chương trình ngày hôm nay tôi sẽ nói về cái khía cạnh đó. Thực sự thì bản thân tôi không phải là một cái người gọi là thánh thần mà không biết giận, không biết nóng nảy. Nhưng mà ai cũng vậy các bạn, chúng ta hoàn thiện, chúng ta học hỏi qua thời gian và chúng ta có được những cái phương pháp. Bản thân tôi từng là một cái người rất nóng nảy, bây giờ vẫn còn nóng. Nhưng mà với những cái phương pháp mà tôi hướng dẫn với các bạn trong ngày hôm nay thì có thể là 10 lần các bạn nóng nảy thì các bạn có thể tự hạ hỏa cho mình vào 8 lần. Và chỉ còn 2 lần chúng ta không kiểm soát thôi ha. Thì bây giờ cái phương pháp mà tôi sẽ hướng dẫn với các bạn rất đơn giản thôi, sẽ là 2 bước nha, 2 bước. Và bây giờ chúng ta sẽ vào bước 1 ha. Đây là bước số 1 của cái phương pháp vượt qua cơn giận chỉ trong 5 phút. Cái bước này rất đơn giản thôi, nhưng nó lại quan trọng. Và tôi khẳng định nó quan trọng hơn cái bước số 2 mà tôi sẽ nói với các bạn sau. Mặc dù bước số 1 là bước rất đơn giản. Đó là khi mà các bạn giận, nhớ tập nha. Khi mà các bạn giận, các bạn phải tự nhủ với bản thân mình ít nhất cho mình 5 phút để xử lý cơn giận này nha. Các bạn không cần nhớ gì nhiều, các bạn chỉ cần nhớ với tôi một cái điều duy nhất. Tự nhủ với bản thân mình là cho mình 5 phút để xử lý cơn giận này nha. Chỉ cần nói với mình như vậy thôi để kìm các bạn lại, giữ các bạn không nóng nảy nha. Nhớ giùm tôi một cái. Sau 5 phút đó các bạn muốn đánh ai, các bạn muốn đục ai, các bạn muốn chửi ai là quyền của các bạn. Nhưng mà làm ơn nếu bản thân mình lại 5 phút giùm tôi nha. Đó là cách đầu tiên, rất đơn giản thôi, không có cái gì cao siêu cả. Nhưng hãy nhớ và phải làm được cái điều này chúng ta mới qua được bước số 2. Và bây giờ sẽ là bước số 2, là bước chữa cơn giận trong 5 phút mà các bạn cho bản thân mình trong lúc nóng nảy. Ok, đây là bước số 2. Bước số 2 này chúng ta sẽ quyết định xem cái việc đang làm chúng ta nóng giận đó là do người hay là do vật gây ra. Do người hay là do vật gây ra, cái này phải xác định ha. Nếu một ai đó bạn biết, thậm chí là thân thuộc với bạn, làm cho các bạn giận thì các bạn xử lý khác. Nhưng mà nếu một cái sự việc gì đó làm cho các bạn giận, hoặc là một cái người nào đó không quen biết làm cho các bạn giận một cách vô tình hay cố ý, thì chúng ta xử lý khác. Thì bây giờ tôi sẽ xử lý cái khía cạnh đầu tiên, đó là người làm cho các bạn giận, người làm cho các bạn sôi máu lên, các bạn muốn ăn tươi nuốt sống họ, cực kỳ bực bội, thì chúng ta xử lý như thế nào đây nha. Và tôi lặp lại một lần nữa nha. Bước 1 là các bạn phải cho mình 5 phút, tự nhủ với bản thân mình, tự cho mình 5 phút để xử lý cơn giận này ha. Và sau khi đã cho mình 5 phút rồi thì bây giờ tận dụng 5 phút đó bằng cái bước số 2 này đây nha. Đối với người thì bây giờ các bạn hãy ngồi 5 phút giùm tôi và nhắm mắt lại, kiếm một cái nơi nào đấy, thậm chí là ngồi ngay một cái bàn làm việc cũng được. Ngồi đấy và nhắm mắt lại. Nếu mà có quá nhiều người, đông người, hãy nhìn xuống chân của mình thôi. Và hãy cố gắng tập trung và tưởng tượng giùm tôi cái hình ảnh của cái người đáng ghét mà đã gây ra cơn giận cho các bạn. Đó có thể là cái người lừa các bạn, đó cũng có thể là cái người vừa làm tổn thương bạn, vừa nói một cái lời xúc phạm bạn, một cái người thân nào đó, hoặc là một cái đồng nghiệp nào đó, một người bạn nào đó, bất kỳ ai làm các bạn tổn thương. Hãy ngồi đó và hình dung ra cái bản mặt của họ cho tôi nha. Nếu được thì nhắm mắt lại, hình dung ra bản mặt họ, hình dung ra họ đang đứng trước mặt các bạn. Ví dụ như là một cái người ở trên màn hình như thế này nha. Giả sử đây là cái người tôi rất ghét, tôi nhìn thẳng vào mặt họ, rồi sau đó tôi thử tưởng tượng cái hình của họ xa tôi một chút xíu nha. Làm cho cái hình của họ xa tôi một chút xíu.
Rồi các bạn đã tưởng tượng, các bạn zoom cái hình, cái bản mặt, cái khuôn mặt của cái người bạn cực kỳ ghét xa một chút xíu rồi, đúng không? Thì nó sẽ nhỏ lại một chút xíu. Bây giờ chúng ta tiếp tục zoom nó xa một chút xíu nữa và nhỏ lại một chút xíu nữa. Hãy dùng cái trí tưởng tượng của mình và cho cái người mà các bạn ghét cách xa các bạn trong tưởng tượng nha, cách xa và xa hoài cho tới khi họ chỉ còn là một cái chấm nhỏ trong tưởng tượng của các bạn. Thì lúc này cơn giận của các bạn có thể nguôi đi, bởi vì bạn đã đẩy được cái người đấy ra xa khỏi các bạn, ít nhất là trong tâm trí. Đây là một cái bài không phải là mê tín dị đoan hay là tâm linh hay là bất cứ cái gì đâu các bạn, mà thực sự đây là một cái bài được ứng dụng rất nhiều trong những trường hợp chữa trị những cái vấn đề về tâm lý. Và đương nhiên tôi không có ý nói các bạn bị bệnh tâm thần, không phải như vậy, mà đây là một cái thủ pháp rất hay để chúng ta thứ nhất là điềm tĩnh bản thân mình, thứ hai chúng ta dám trực diện và nhìn thẳng vào cái người mình đang thực sự ghét và thực sự gây tổn thương cho mình, và mình đẩy họ ra bằng cái nỗ lực trong tâm trí. Thì các bạn cứ luyện cái này nhiều lần thì các bạn sẽ cảm thấy dần dần cái người đó không còn khả năng để mà làm tổn thương các bạn nữa. Nhớ kỹ giùm tôi cái nha, đó là cái cách mà chúng ta sẽ làm nha. Hãy dành cho mình 5 phút. Cái việc này chúng ta làm chỉ trong 5 phút thôi thì các bạn sẽ thấy đẩy được họ ra xa, thì bản thân bạn sẽ calm down, có nghĩa là sẽ bình tĩnh lại. Thì khi mà bình tĩnh lại rồi thì hãy bắt đầu ok, đi một vòng này đó, hít thở và bắt đầu chúng ta hướng tới những cái điều khác, những cái điều mà không liên quan tới cái người đấy nha. Thì có thể là cái thời gian đầu các bạn sẽ khó mà quên được cái nỗi đau hay là một cái sự bực bội mà cái người đó mang cho các bạn. Điều này hoàn toàn bình thường, nhưng các bạn hãy nhớ một cái điều như thế này: mỗi khi mà cái cơn giận nó tăng lên thì hãy tiếp tục làm theo như tôi hướng dẫn. Hãy tưởng tượng và nhìn thẳng vào bản mặt của người đó và hãy đẩy hình ảnh của họ ra xa cho tới khi còn một chấm đen, và tưởng tượng trong đầu mình mày chỉ là một chấm đen mà thôi, mày không là cái gì của cuộc đời tao cả. Nếu đó là một cái người cùng tuổi hoặc là nhỏ tuổi hơn bạn, còn nếu mà một cái người lớn tuổi hơn thì ông hay là bà không là cái gì trong tôi cả. Tôi sẽ không để cho các người tiếp tục làm tổn thương tôi. Đó là cái cách mà tôi cứu bản thân mình trước những cái sự làm tổn thương từ những người khác, và đôi khi là những người từng là những người bạn rất thân của mình. Tôi vượt qua bằng cách đó, và đây cũng là một cái phương pháp khoa học. Nhớ nha, nếu người làm các bạn tổn thương, hãy ứng dụng cách đó. Bây giờ sẽ là phần tiếp theo. Giả sử không phải là người quen làm các bạn tổn thương, mà là do người lạ làm các bạn tổn thương thì sao? Hoặc là một cái sự việc gì đó ập tới một cách vô thức làm các bạn tức giận, thì các bạn calm down, các bạn làm cho cơ thể mình điềm tĩnh như thế nào. Thì bây giờ các bạn hãy làm theo tôi. Nhớ nha, lại phải lặp lại để các bạn không bị quên. Luôn phải nhớ, ở bước số 2 này mọi thứ đều đã phải được chấp nhận qua bước số 1, đó là cho bản thân mình 5 phút để xử lý nha. Bây giờ nếu một cái người lạ hoặc là một cái vật nào đó làm các bạn bị tổn thương thì các bạn hãy luôn chuẩn bị giùm tôi. Thứ nhất là một cái cuốn sổ, thứ hai là một cây viết ở trong bóp của mình. Luôn luôn như vậy, trong bóp hoặc là trong cặp để mà mang theo. Cuốn sổ càng nhỏ càng tốt, hoặc nếu không có cuốn sổ thì cứ lấy 2-3 tờ A4 gấp lại và bỏ vào trong bóp của mình kèm theo một cây viết nha. Để làm cái gì thì tôi hướng dẫn các bạn đây. Bây giờ khi mà có cây viết và có một cái tờ giấy thì hãy vẽ nó ra và hãy ghi lại cái điều đang làm các bạn tổn thương. Đối mặt với nó nha, đó là cách tốt nhất để vượt qua cơn giận, là đối mặt với nó chứ không trốn chạy. Đừng có bịt tay lại, thôi tôi không muốn nghe, tôi muốn nghe, kiểu như vậy. Không phải, bạn sẽ bị nó ám ảnh dài. Bạn càng chạy trốn nó thì nó sẽ càng hành hạ các bạn. Các bạn hãy nhìn những người bị điên vì một cái chấn động tâm lý nào đó, thì cách họ đối mặt luôn luôn là họ trốn chạy, và cơn giận sẽ giết chết những người đó. Bây giờ chúng ta phải đối mặt nha, và dí ngược lại nó cũng được. Nhớ, tôi lấy chính ví dụ của bản thân tôi trong cái ví dụ này nha. Ví dụ nha, bản thân tôi, những người lạ thường xuyên làm tôi tổn thương bằng cách viết những cái lời rất ác ý, sai sự thật vào những cái clip mà tôi làm nha. Các bạn biết là clip tôi làm rất cực, đầu tư chất xám, dựng rồi chi phí các thứ rất nhiều để có được một tuần một clip. Mình làm cực khổ đúng không các bạn? Thì nhiều người không xem thôi cứ đi đúng không? Quay vô phải chửi, phải nói những cái lời rất nặng. Mặc dù tôi làm cái kênh về giáo dục chứ tôi không có tham gia showbiz. Đó. Bây giờ thì tôi quen rồi, nhưng mà tôi kể lại cho các bạn những cái ngày đầu tiên mà tôi xử lý với những cái khía cạnh này nha. Có người vào nói là thằng này 100% xuất thân từ đa cấp, nó lừa đảo đó, kiểu vậy. Đó, nó viết một cái câu mà mình nghe mình tức muốn ói máu luôn. Các bạn tưởng tượng đi, bạn là một nhân viên hoặc là bạn là học sinh sinh viên gì đó đi, bạn chuẩn bị cho cái bài thuyết trình, một cái bài nói chuyện với sếp của mình nha. Bạn chuẩn bị ngày, chuẩn bị đêm, bạn vui mừng, bạn tự hào về nó, rồi đem lên thuyết trình. Ở dưới có một cái thằng nó nói mày ngu như con bò. Các bạn tức không?
tức. Rất bình thường, ai trong trường hợp đó cũng tức. Và chúng ta tưởng tượng, trời ơi, tao mà gặp mày ở ngoài đời chắc tao bóp cổ mày chết, kiểu như vậy, đúng không các bạn? Tôi đang sử dụng một cái ngôn từ dân dã để các bạn hiểu nha, chứ không phải là cái clip này để nói bậy đâu. Đó, thì bây giờ xử lý như thế nào? Tôi viết lại chính cái câu này ở trong tờ giấy trắng luôn. Tôi viết lại thằng này 100% xuất thân từ đa cấp, nó lừa đảo đấy. Đó, tôi viết lại chính cái câu đó luôn. Và bây giờ cái này quan trọng nha, ráng nhớ nha. Khi mà đã viết cái sự việc làm mình tổn thương, thì bây giờ chúng ta hãy hỏi bản thân mình câu hỏi đầu tiên: điều này liệu có thật hay không? Hỏi chính bản thân mình, điều này liệu có thật hay không? Và khoanh vào cái chỗ mà làm mình tổn thương nhiều nhất. Đó là hai chữ, thứ nhất là chữ đa cấp và thứ hai là chữ lừa đảo. Đây là hai chữ mà làm tôi tổn thương và làm tôi điên máu nhất, làm tôi muốn bóp cổ cái đứa mà nó đang xúc phạm tôi. Thì bây giờ tôi hỏi bản thân mình câu hỏi số 1, điều này liệu có thật hay không? Đấy, và từ trong tâm của mình tôi chĩa một cái mũi tên ra, từ cái chỗ mà làm mình tổn thương nhất tôi ghi chữ không, chĩa mũi tên ra và không. Đó là cái thứ nhất. Chỗ lừa đảo này, tôi có phải là một người lừa đảo hay không? Từ trong tâm của mình tôi trả lời câu hỏi đó, không nha. Và nhớ nha, tôi đang diễn biến lại cái quá trình mà tôi tự nói với chính mình, chứ không phải là tôi đang thanh minh với các bạn nha. Đừng có hiểu lầm cái hoàn cảnh. Tôi đang ngồi và tự độc thoại với chính mình, điều này liệu có đúng hay không? Và tôi xoáy vào hai điều làm tôi điên nhất, và hai điều đều là không đúng. Đấy, tôi có đa cấp không? Các bạn thấy là tôi thậm chí còn làm một cái clip khuyên mọi người cẩn thận với đa cấp. Và tôi khẳng định với chính mình, lý lịch của mình không có trong hồ sơ của bất kỳ một công ty đa cấp nào. Tôi tự nói với chính mình như vậy. Và tôi tự hào tôi không có xuất thân đa cấp. Ghi ở đây, một cái sai từ cái thằng vu khống tôi. Bây giờ qua cái sai thứ hai, tôi có lừa đảo không? Tôi vẫn đang sống tại nhà của mình mà, công an đâu có gọi tôi, không có ai nộp đơn kiện tôi. Mà nếu có thì coi chừng tôi nộp đơn kiện ngược lại cái tội vu khống. Đấy, và đây cũng là điều sai sự thật. Đó. Vậy thì cái kết luận ở đây, tất cả chúng ta viết ra tờ giấy hết nha, đừng có ngại viết ra tờ giấy hết cho tôi. Kết luận ở đây, cái lời này là cái lời sai sự thật, vu khống, vô căn cứ và chỉ chửi cho sướng mồm mà thôi. Kẻ này không có bất cứ cái sự hiểu biết nào về tôi cả. Đó là kết luận của tôi nha. Và từ cái câu hỏi số 1 đó, liệu điều này có thật hay không, tôi đã làm cho bản thân mình lấy lại sự tự tin và có một chút sự điềm tĩnh rồi. Bây giờ tôi hỏi tiếp bản thân mình một cái câu số 2, đó là liệu còn nguyên nhân nào nữa hay không? Thì tôi nghĩ tới nghĩ lui thì tôi vẫn cảm thấy không còn nguyên nhân nào cả. Cái người này đang chửi cho sướng mồm thôi, chứ họ không có một cái căn cứ, họ không có một cái bằng chứng gì cả. Thành ra tôi kết luận, lấy cái kết luận lúc nãy, cái kẻ này chửi cho sướng mồm thôi. Vậy tôi hỏi bản thân mình là cái người này có đủ tư cách làm mình tổn thương hay không? Không, cái kiểu người này không đủ tư cách. Họ nói một cái điều điều vu khống. Cái loại người này rất độc hại. Vậy bản thân tôi không bao giờ muốn gặp cái người này nữa. Đó là quyết định của tôi. Tôi không bao giờ muốn gặp cái loại người này nữa. Tôi sẽ block người này ngay bây giờ nếu họ là một cái người sử dụng mạng xã hội nha. Nếu họ là bạn của tôi thì tôi sẽ chặn số điện thoại, chặn Facebook và hủy tất cả những cuộc hẹn có với họ. Tôi không muốn người này là bạn tôi. Và nếu họ là đồng nghiệp, tôi sẽ giữ khoảng cách và luôn đề phòng với người này nha. Nếu người này là sếp thì có thể là tôi không thể nào giữ khoảng cách với người này, bởi sếp mình mà, làm sao né được. Nhưng luôn luôn đề phòng nha, luôn luôn cảnh giác trước mỗi lời mà người này nói. Và nếu có thể thì tôi sẽ cân nhắc nghỉ việc luôn. Nếu tôi cảm thấy sau một cái khoảng thời gian nhất định tôi không thể nào mà thay đổi được tình hình thì tôi phải nghỉ việc nha. Đó là những cách mà tôi xử lý. Và các bạn thấy nó cũng có một chút dính líu tới cái người ở kia. Thực ra là tôi muốn nó tách ra, nhưng mà mọi sự việc đôi khi nó có cái sự liên quan nhất định. Thành ra tôi lấy ví dụ luôn cho các bạn dễ thấy nha. Đó là một cái ví dụ đầu tiên để mà chúng ta điềm tĩnh bản thân mình, vượt qua được cơn giận và có được một cái cách giải quyết cho cái cơn giận đấy. Khi mà tôi block một cái người xúc phạm tôi trên mạng xã hội thì họ sẽ không có bất cứ một cái comment nào trong tương lai mà tôi đọc được, bởi vì tôi ẩn hết. YouTube và Facebook nó có cái tính năng đó, tôi ẩn hết thì có thể họ vào họ comment thì họ tự thấy thôi, chứ tôi đâu thấy. Và họ có thể mất 15-20 giây, thậm chí là 3 phút để comment rất dài. Tôi chỉ mất 1 giây để block, thế thôi. Và tôi thậm chí còn không có đọc nữa, bởi vì trên YouTube tôi có một cái bộ lọc để mà chặn những cái đó lại. Thế là thôi, mình thanh thản và mình chặn được cái cơn giận trong tương lai từ cái sự việc tương tự ha. Bây giờ tôi lấy cho các bạn một cái ví dụ khác, một cái ví dụ cũng do một cái sự vật gây ra, người lạ gây ra nha. Thí dụ ngày hôm nay vì một lý do nào đó máy tính của các bạn bị hư pin, laptop đấy các bạn, và các bạn phải đi ra ngoài cái quán cà phê để mà làm việc. Thì các bạn biết là bạn nào xài laptop là các bạn sẽ thừa biết laptop bị hư pin thì nó căng lắm, bởi vì rút cái dây sạc ra một cái là nó tắt ngay, bởi có cục pin trong đó đâu. Nó chai pin thì nó còn cứu được, còn nó hư pin là coi như là cái nguồn kết nối trực tiếp với nguồn điện luôn, khổ chưa
Đó, thì ngày hôm đó có việc rất quan trọng, phải ra ngoài tiệm cà phê mà ngồi làm, chuẩn bị một cái tài liệu thuyết trình gì đấy, ngồi gõ, cực khổ. Nhưng mà bị cái là quên lưu. Quên lưu thì tự nhiên có một cái người khách vào ngồi cái ghế của bạn ở quán cà phê đấy, ảnh xài cái cục sạc lớn hơn của bạn. Mà các bạn biết là thường cái ổ cắm điện nó chỉ có khoảng 3 đến 5 nấc thôi, đặc biệt là những cái ổ cắm điện có 3 nấc á. Thì những cái ông á mà sử dụng cái cục sạc lớn á, thì khi mà có một cái cục sạc cắm ở giữa rồi á, thì còn hai đầu kia thì không thể nào cắm vô được. Thì mấy ông này thường thường ổng sẽ làm một cái động tác là ổng rút cái cục sạc của cái người đã sạc trước đó, ổng cắm trở lại ở cái vị trí cuối cùng để nó dư ra hai khoảng trống, và ổng cắm cái cục sạc to của ổng ở trên đó. Ổng đâu có biết là pin của các bạn bị hư, thế là rút ra một cái, máy tính của các bạn là một cái tịch, rồi xong công sức từ sáng tới giờ gõ bay mất. Và trong khi là trưa phải nộp rồi, chết. Tôi nói các bạn tưởng tượng ra tình huống này không? Tôi nói nó tức chết luôn á, nó tức mà sôi máu lên luôn á, tức muốn chết. Thì bây giờ phải làm cái gì đây? Không lẽ là lao tới đấm vào người đó? Nói thật, nếu mà đấm được cũng ráng đấm. Tức các bạn phải hiểu là công sức mà mình làm ra, tự nhiên bây giờ một cái người vô ý tịch một cái mất hết, làm lại biết có được vậy không? Mà đang căng thẳng nữa đó. Thì bây giờ ok, tôi chỉ các bạn cách xử lý. Các bạn muốn đấm muốn giết về người đó, từ từ tôi cho các bạn đấm. Nhưng mà điều quan trọng nè, sau 5 phút nữa đấm cũng không muộn. Bây giờ hãy cho mình 5 phút đi, lâm ly cũng được, không nói gì cũng được, ngồi đó cho tôi nha, và lấy giấy viết ra giùm tôi, và ghi cái điều làm các bạn đang tổn thương lúc đó nha. Ghi lại cái điều làm các bạn đang tổn thương lúc đó. Thằng đó tại đang giận mà các bạn phải dùng cái từ như vậy. Trong video này tôi sử dụng những cái từ rất dân dã nha các bạn. Ý của tôi không phải là như vậy, nhưng mà tôi không muốn bài giảng của mình trở thành một cái bài giảng nó bị sai thực tế. Bởi vì thực tế chúng ta nghĩ như vậy thì giáo dục nó phản ánh lại cuộc sống thì cũng phải theo cách như vậy nha. Thằng đó làm mất dữ liệu và công sức của mình. Và khoanh đỏ những cái điều đau đớn nhất, có nghĩa là làm mất dữ liệu và công sức của mình. Đó là hai cái điều đau đớn nhất của cái sự việc này. Đó, nhớ là khoanh đỏ này nha. Bây giờ hãy hỏi mình câu hỏi đầu tiên, giống như ví dụ lúc nãy đó. Liệu điều này có thật hay không? Thằng đó làm mất dữ liệu và công sức của mình, liệu điều đó có thật không? Thì mình suy nghĩ, thực sự thì họ không cố ý, bởi vì họ không biết là cái máy tính của mình bị hư pin. Đó, nhưng mà cũng không đúng. Ít ra họ cũng phải hỏi mình chứ. Ít ra họ cũng phải hỏi mình là anh ơi em rút cái dây sạc này ra được không? Tại vì máy tính bây giờ loại hư pin rất nhiều mà. Ít ra họ phải xin phép mình hỏi chứ. Đó đúng là lỗi của họ, lỗi của nó chứ gì nữa. Bây giờ mà anh không rút ra rồi làm sao mà tôi bị mất dữ liệu được? Anh mà không rút là tôi không bao giờ bị mất dữ liệu. Rõ ràng là lỗi của anh nha. Thành như vậy chúng ta đã xong câu hỏi đầu tiên, liệu điều này có thật hay không. Bây giờ chúng ta hỏi câu số 2. Liệu còn nguyên nhân nào nữa hay không, ngoài việc người kia phải hỏi mình để mà rút cái dây sạc ra? Thì ráng ngồi mà suy ngẫm, thì chúng ta sẽ thấy một cái nguyên nhân có thể khó chấp nhận, nhưng mà nó lại là nguyên nhân. Nếu máy của mình có pin thì vụ việc này sẽ không xảy ra. Và chúng ta nghĩ thêm một chút xíu nữa. Nếu mà mình để ý quan sát, cắm gọn ở ổ cắm số 3 dưới cùng thì họ sẽ không rút ra đâu, bởi vì ở trên còn 2 chỗ trống và còn đủ một cái không gian để cắm cái ổ cắm bự. Nghĩ thêm chút nữa, nếu mà mình lưu, mình save thường xuyên thì có bị rút cũng không mất. Và nghĩ thêm chút xíu nữa, đang bực mà đầu óc nó tuôn ra nhiều cái. Một cái nữa là trên đời này ngoài cha mẹ và vợ con mình ra thì có ai lo cho mình đâu. Lẽ ra khi mà mình thấy họ đến gần mình phải tự nói luôn chứ, tự mở miệng trước, đúng không? Bởi vì chúng ta phải hiểu quy luật cuộc sống là đâu có ai lo cho mình đâu, họ chỉ biết chuyện của họ thôi. Thành ra thấy họ tới gần là phải đinh ninh một cái rủi ro để mà nhắc trước, thủ trước, hoặc là save trước, hoặc là nói ê máy của tôi bị hư nha, muốn cắm từ từ cắm nha, để tôi lưu trước, kiểu như vậy ha. Vậy thì bây giờ chúng ta tổng kết lại, sau khi hỏi 2 câu thì chúng ta rút ra lỗi của họ đó là rút điện mà không chịu nói cho mình. Còn lỗi của mình thì thứ nhất là không mua pin, thứ hai là không chịu lưu liên tục, thứ ba là chọn cái lỗ không có khôn ngoan, thứ tư là không có hiểu đời. Rõ ràng là có ai quan tâm tới mình đâu, mình phải nhắc người ta. Vậy thì bây giờ chốt lại ai làm mình khổ đây? Đang nói nội tâm với mình nha, mình hay là họ? Rõ ràng ở trên có 4 ý, tức là 80% là lỗi của mình và 20% là lỗi của họ. Vậy thì bây giờ mình xử lý thằng nào trước đây? Rõ ràng phải xử lý cái thằng tội nặng trước, đó là cái thằng mình. Và phải làm gì? Sai ở đâu thì sửa ở đó. Thì bây giờ phải mua pin mới thôi, đúng không? Thay vì tới bóp cổ người đó thì cách tốt hơn là mua pin mới thôi. Vì sửa được cái lỗi này thì những lỗi khác sẽ tự biến mất. Và từ đó thì tôi cũng sẽ ngăn ngừa được những cái chuyện tương tự, những cái lỗi đó sẽ không bao giờ quay trở lại. Bây giờ có pin rồi thì người ta có rút ra cũng không có bị mất dữ liệu, cũng không phải lưu trước, đúng không? Nó giữ được cái nguồn điện của máy mà. Và thế là tôi cảm thấy mình có thể ngừa được cơn giận của mình nguôi ngoai rất nhiều nha.
Và hơn cái nữa là khi mà chúng ta làm cái phương pháp này á, chúng ta ra được luôn cái việc chúng ta phải làm cái gì. Thì mua cục pin mới rồi thì từ đó về sau sẽ không còn cơn giận này nữa. Ít nhất là cái cơn giận tương tự không bao giờ gặp nữa nha. Sau này có bị rút thoải mái cũng không bị. Đấy. Và đó là cái phương pháp mà tôi chỉ các bạn. Nhớ nha, đối với người lạ hoặc là cái vật thì chúng ta làm theo những cái bước. Thứ nhất là viết thẳng ra cái điều làm mình tổn thương nhất ra giấy. Thứ hai, hỏi bản thân mình liệu điều này có thật hay không, và ngồi trả lời đi. Sau khi mà ngồi trả lời rồi, hỏi tiếp bản thân mình còn nguyên nhân nào nữa hay không, và cuối cùng ra kết luận và hành động. Thì các bạn thấy là bước thứ hai nhìn nó phức tạp vậy thôi, nhưng mà thực ra nó dễ hơn rất nhiều. Bởi vì lúc đó bạn đã cho bản thân mình được kìm lại và ngồi phân tích. Còn cái bước đầu tiên, hãy tập cho bản thân mình 5 phút nha, phải tập. Và tốt nhất là đừng có đợi tới khi mình giận rồi mình hãy tập. Hãy tập khi mà bản thân mình cảm thấy khỏe nhất có thể, bản thân mình cảm thấy sung mãn nhất có thể. Thì hãy nghĩ về việc đó, nếu mà ngày hôm nay lỡ mà tôi có bị giận bất cứ một cái điều gì thì tôi phải làm được điều này. Cho bản thân mình 5 phút để xử lý cái bước số 2. Đó là cái mà quan trọng và bắt buộc nhất mình phải làm. Rõ ràng tôi hỏi các bạn khó hay không? Khó chứ. Khó. Và phải tập. Tất cả những điều có giá trị trên đời này đều phải tập hết và đều cần nỗ lực hết. Các bạn phải biết thương bản thân mình hơn. Rất nhiều người trong chúng ta bị hủy hoại bởi cơn giận. Có những người cả cuộc đời hiền khô, tới khi giận lên gây án rồi cả cuộc đời thúi quắc. Rồi có những người khác gây ra những cái điều, những cái nỗi đau trong người khác, và đôi khi họ không bao giờ tưởng tượng được, và sau đó cả đời hối hận không kịp. Và chính bản thân các bạn bị gây tổn thương cũng từ những người đang nổi giận. Thì nếu mà các bạn kìm được cơn giận của mình, có nghĩa là các bạn cũng kìm được cái việc gây ra những nỗi đau cho người khác. Tôi không cần các bạn hoàn hảo, nhưng ít nhất 10 lần thì cũng kìm được một nửa, thì cuộc đời của chúng ta cũng đẹp lắm rồi ha. Và cuối cùng cái bài này, bản thân chúng ta gây ra nỗi đau cho người khác nhưng cũng nhận nỗi đau rất nhiều từ người khác, từ những cơn giận. Thì tôi mong các bạn có thể share cái bài này, có thể share phong long qua đó trên Facebook, ai xem được xem. Thì bạn bè của các bạn, ví dụ 500 người đi, thì nếu mà được 4-5 người xem và làm đàng hoàng thì có thể các bạn cũng đã chặn được cái cơn giận của người đó đối với chính bản thân của các bạn ha. Thì đó cũng là một cái điều tích cực, lan truyền những thông điệp tích cực. Lời cuối thì cảm ơn các bạn đã xem video này. Xin chào và xin hẹn gặp lại các bạn vào 7 giờ tối thứ Bảy tuần sau. Xin cảm ơn.